Thời kỳ viễn cổ, khi mà thời điểm con người được thần linh tạo ra với mục đích duy nhất, đó là trở thành nguồn cung cấp hương hỏa cho thần linh. Sinh tồn trên đại địa khi đó, ngoài con người ra thì còn có dã thú và yêu thú. Dã thú tuy nhiều nhưng chúng chỉ biết sống theo bản năng, cho nên dã thú thì không thể cung cấp hương hỏa cho thần linh được. Chính vì thế, phần lớn dã thú trở thành con mồi của nhân loại. Tuy nhiên, yêu thú vừa có linh trí, mạnh mẽ, sống lâu nhưng sức sinh sản quá thấp, khiến cho việc cung cấp hương hỏa cho thần linh quá ít ỏi. Trong khi số lượng thần linh tại thời kỳ viễn cổ nhiều lắm, nhiều đến mức nào ư? Không biết, chỉ biết rằng đến thời điểm hiện tại, trên bầu trời có bao nhiêu ngôi sao thì tức là có bấy nhiêu xác của những thần linh còn sót lại sau trận chiến năm xưa đấy. Vậy là nhân loại đã trở thành nguồn cung cấp hương hỏa cho thần linh vì có linh trí cao, số lượng nhiều, tuổi thọ ngắn, sức sinh sản cũng mạnh. Mà cách dễ nhất để thu hoạch hương hỏa đó chính là sự sợ hãi. Sinh mạng của con người là quá mức bé nhỏ khi đối mặt với thiên tai, dịch bệnh, dã thú và yêu thú, cho nên thần linh ban xuống cho con người sức mạnh thông qua vu. Các vu sẽ là người lắng nghe ý chí của thần linh bằng cách châm đốt đống lửa, tế tự bằng sinh mạng của tộc nhân, dâng lên huyết tửu, khẩn cầu thần linh bố thí cùng khoan thứ, khẩn cầu thần linh bảo vệ tộc đàn của mình. Nhân tộc đã mong muội như vậy không biết bao nhiêu năm tháng, cho đến khi có một vu đầu tiên xây dựng đài cao, đốt lên đống lửa lớn. Chỉ là lần này, người đó đã không còn dâng lên rượu ngon, không còn đưa ra tộc nhân, không tiếp tục cầu khẩn sự bố thí của thần linh nữa. Người đó đã khẩn cầu cho nhân gian chúng sinh lấy thân làm củi. Ngọn lửa đầu tiên được tế tự cho nhân gian chúng sinh, đó không còn là hương hỏa cúng bái cho thần linh nữa, đó là tân hỏa của nhân loại. Sau đó, dưới sự dẫn đầu của vô số vu, tân hỏa chưa bao giờ tắt, chúng từng điểm mà thắp sáng nhân gian, xua tan đi mông muội và tối tăm của nhân tộc. Bởi vì sợ hãi bắt nguồn từ mông muội, vậy thì thử hỏi, người đầu tiên xóa đi mông muội cho nhân tộc, công đức có lớn không? Cứ thế, toàn bộ nhân tộc nợ nhân quả đối với nhân vật đó và phần nhân quả đó trả bằng khí vận. Cho nên, mỗi khi chuyển thế, người đó lại sinh ra dưới sự chúc phúc của khí vận của nhân tộc. Kiếp này, nhân vật nhận được chúc phúc đó chính là Lý Huệ. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong video này, hãy cùng mình tìm hiểu chi tiết về cuộc đời của Lý Huệ nhé. Đối với các khí vận chi tử bình thường thì khi cơ duyên đến, ít nhất họ cũng phải ra mở cửa để đón cơ duyên vào nhà. Còn đối với khí vận chi phụ, hay nói thẳng ra là bố của khí vận thì khác. Các cơ duyên ngoài việc tranh nhau tiếp cận với Lý Huệ ra thì còn phải cân nhắc xem mình có vừa tay với Lý Huệ hay không trước khi đến được mục tiêu cuối cùng là phục vụ cho Lý Thiên Đế nhà ta. Chẳng hạn như có lần, Lý Huệ trong lúc chơi đùa đã nhặt được một cái xác ve, và cái xác ve đó chính là Thiền Thuế Động Thiên đã mất tích hơn 100 năm nay. Nếu các bạn có nhớ đến nguyên nhân ra đời của Ly Châu Động Thiên thì hẳn cũng biết đến Trảm Long Nhân Trần Thanh Lưu đúng không? Thiền Thuế Động Thiên này chính là nơi tu hành trước khi đắc đạo của Trảm Long Nhân. Trong thời cơ chứng đạo của ông thì các cao thủ kiếm tu của Bảo Bình Châu đã vào trong động thiên này để mà vây đánh. Kết quả là chỉ có mỗi Trần Thanh Lưu là sống sót mà đi ra khỏi Thiền Thuế Động Thiên. Sự ngã xuống của các kiếm tu có xuất thân từ Đông Bảo Bình Châu đã bị khóa tại tin tức cũng như là kiếm đạo khí vận trong cái xác ve nho nhỏ kia. Từ đó dẫn đến hai hệ quả là kiếm đạo tại Đông Bảo Bình Châu trong mấy trăm năm như một lão già bệnh tật mãi không thấy khá lên được. Và hệ quả thứ hai là nếu có kiếm tu nào đó đoạt được Thiền Thuế Động Thiên thì sẽ độc chiếm được khí vận trong đó. Chuyện tu hành sẽ được ví như ngày đi ngàn dặm cũng không phải là nói quá. Tiếp tục nói về Lý Huệ, khi chưa ra khỏi Ly Châu Động Thiên, có lần tiểu tử này trong lúc nhảy nhót suýt thì tóm được chim của Lục trưởng giáo. Không đùa, con chim nhỏ đó đúng là chim của Lục Trầm thật mà. Trong thiên địa hiện tại mới thấy nhắc đến có một đôi chim gọi là Văn Tước và Võ Tước. Chim nhỏ của Lục trưởng lão là con mái, gọi là Văn Tước, nhưng ai mà có văn vận nồng đậm thì khi đưa tiền đến trước mặt Văn Tước thì nó sẽ ngậm mãi mà không nhả ra. Đây cũng là cách mà Lục Trầm kiểm duyệt những thiếu niên thiếu nữ trong tiểu trấn, qua đó có thể đánh giá được sơ bộ xem ai sẽ là người mà Tề Tĩnh Xuân chọn để truyền lại văn mạch của Văn Thánh. Còn một con chim trống nữa là Võ Tước hiện đang ở trong một quán rượu mà An Lương còn đang mắc nợ đến ngập đầu tại đảo Huyền Sơn. Nếu các bạn muốn thì mình sẽ kể trong những tập tiếp theo. Trên đó chỉ là hai ví dụ nho nhỏ về vận khí của Lý Huệ. Kết quả là cái xác ve bị Lý Huệ đùa chơi chán rồi ném vào kho củi của một nhà nào đó. Con chim nhỏ của Lục Trầm đã may mắn thoát được do Lục trưởng giáo nhà ta đến điều khiển đúng lúc. Về bối cảnh của Lý Huệ thì cũng là khá nhiều điều để chia sẻ đây. Đầu to nhất trong nhà Lý Huệ chắc chắn là mẹ của hắn rồi. Nếu Võ Miện cũng có thể chia cảnh giới thì mẹ Lý Hòa đang là top 2 tại tiểu trấn, tạm thời xếp sau mẹ Cố Sán. Thế thì ít nhất cảnh giới Võ Miện của mẹ Lý Huệ cũng phải thập tam cảnh đỉnh phong. Còn về phần chiến lược thực tế thì vẫn phải nói đến Dương Gia Gia rồi. Mặc dù không phải là quan hệ máu mủ ruột thịt, nhưng Dương Thần Quân đúng là coi Lý Huệ như là cháu đích tôn. Người trong tiểu trấn đều là thí sinh trong cuộc tranh đoạt cái nhất ấy, thì Lý Huệ đã nhảy ra khỏi cuộc thi và trở thành giám khảo rồi. Cho nên trách nhiệm chính của Lý Huệ là chấm điểm và ban phát cơ duyên cho các thí sinh khác. Đó cũng là do Dương lão đầu sắp xếp mà có được. Nhân vật có vai trò quan trọng thứ ba trong gia đình chính là cha của hắn, Lý Nhị. Bề ngoài là một hán tử hơi có phần chất phác một cách quá đáng, nhưng sự thật thì giống như các bạn đã biết đấy. Mỗi lần vị hán tử này ra tay thì đều là đến lật tổ sư đường nhà người ta trước, đâm lão tổ tông nhà người ta sau. Nếu mà lão tổ đang ngồi ở tổ sư đường thì lại càng tốt, Lý Nhị sẽ lấy tổ sư đường để đập lão tổ tông luôn.
Lý Huệ còn có một tỷ tỷ xinh đẹp nữa, đó là Lý Liễu, nàng đúng là thủy thần chuyển thế, nhưng để nói đến tác dụng thì thật ra lại không nhiều. Vì ngoài nguyên bản khi còn là thủy thần có tu vi thập ngũ cảnh, sau đó vẫn lạc trong cuộc tranh giành đại đạo với Hỏa Thần gia, thì những lần chuyển thế sau này của nàng cũng chỉ tầm 11-12 cảnh là hết cỡ. Mong là khi lên phim, Lý Liễu sẽ được đóng góp nhiều hơn trong mạch truyện. Chứ với tình hình hiện tại thì ngoài tác dụng là thi thoảng sẽ bị Lý Huệ mang ra để gả cho A Lương hoặc là trêu đùa Lâm Thủ Nhất, thì thật sự là chưa thấy nàng có tác dụng thực tế nào. Xếp chót trong gia đình Lý Huệ chính là Trịnh Đại Phong. Bật mí cho các bạn, tạo hình của Trịnh Đại Phong trong hoạt hình là bên nguyên khuôn mặt của tác giả Phong Hỏa Hí Chư Hầu trong thời điểm viết Kiềm La lên phim đấy. Kiếp trước của Trịnh Đại Phong là một vị thần tướng trấn giữ tại Nam Thiên Môn, sau này cũng được lĩnh một kiếm của kiếm tỷ mà đi chuyển thế, đến hiện tại xác vẫn còn đang bị đóng đinh tại vị trí cũ. Còn kiếp này đang là võ phu 8 cảnh đỉnh phong, tác dụng lớn nhất là cho Lý Huệ cưỡi lên cổ, rồi sau đó chạy nhanh để con diều mà Lý Huệ đang cầm có thể bay được cao hơn. Vậy là xong về gia đình cũng như thiên phú của Lý Huệ. Kế đến là sức mạnh, tiểu tử này có mạnh không? Bây giờ hãy cùng review 5 phút đến với kỹ năng bị động mạnh nhất của Lý Thiên Đế, đó chính là ngôn xuất pháp tùy. Để mình ví dụ nhé, trong tập 2 của Kiếm Lai, có lần Lý Huệ đã nói với A Lương là không nghe, con rùa niệm kinh. Thế là sau này, trong đại chiến cuối cùng của kiếm khí trưởng thành với Man Hoang, A Lương sau khi phối hợp với ông nội của Ninh Diêu tiêu diệt một vương tọa đại yêu thì đã bị các đại yêu khác vây công. Tuy chúng không thể làm thịt được A Lương ngay lúc đó, nhưng chúng đã mở cửa âm giới. Sau đó, A Lương vừa phải gánh lấy một toà núi lớn để bịt lối vào âm giới, lại phải liên tục tiêu hao công đức để siêu độ cho đám vong hồn thoát ra. Cảnh tượng lúc đó đúng là giống y hệt con rùa niệm kinh mà trước đây Lý Huệ nói. Lại kể đến sau này, khi mà Lý Huệ đã đến Sơn Nhai Thư viện tại Đại Tùy để học tập, bởi vì một số nguyên nhân mà Lý Huệ nhà ta phải chịu không ít ủy khuất. Mặc dù không lâu sau đó, Trần Bình An đã cử học sinh đắc ý của mình là Thôi Đông Sơn đến để bảo kê việc học tập cho đám nhỏ, nhưng mà Lý Huệ vẫn thấy ủy khuất lắm. Vì dù sao, đây cũng là lần đầu phải sống xa cha mẹ mà. Chính vì thế, tiểu tử này đã viết tên người một nhà của mình trên đất, thầm mong sẽ gặp được họ. Thế là giống như có linh cảm, Lý Nhị cùng vợ và con gái đã thay đổi kế hoạch của mình. Ba người đi đến Sơn Nhai Thư viện để gặp con trai. Ngay tối hôm đó, Lý Nhị sau khi nghe xong câu chuyện của con trai mình qua lời kể của Thôi Đông Sơn, ông đã một mình đánh vào Hoàng cung Đại Tùy. Nếu 9 cảnh võ phu chưa đủ cân lượng để gặp mặt Hoàng đế Đại Tùy, thì Lý Nhị liền trở thành võ phu 10 cảnh. Vậy là cha của Lý Huệ dưới con mắt của toàn bộ cao thủ Đại Tùy, từ 9 cảnh bước lên 10 cảnh võ phu, sẵn sàng cho một cuộc vấn quyền gọi là nhất phu địch quốc. Tuy rằng đến cuối cùng thì trận chiến này không xảy ra, nhưng nó đã cho Đại Tùy biết được sức mạnh của một võ phu 10 cảnh là như thế nào. Lại thật là trùng hợp khi mà tại Đại Ly cũng có một nguyên soái vừa mới trở thành 10 cảnh võ phu. Cho nên cuộc chạm trán với Lý Nhị lần này đã trở thành tiền đề khiến cho sau này Đại Tùy phải ký kết hiệp định hòa bình với Đại Ly, coi như là đã đầu hàng vô điều kiện khi mà Đại Ly không tố một binh một tốt nào để tấn công Đại Tùy. Thêm một minh chứng cho khả năng ngôn xuất pháp tùy của Lý Huệ chính là khi A Lương khoe khoang rằng chữ mãnh mà mình khắc lên kiếm khí trưởng thành cực kỳ bá khí, ai nhìn cũng phải khen. Vậy là Lý Huệ nhớ đến chữ A Lương đã viết trước đây, thằng nhóc nhận định rằng chữ ông chú này còn xấu hơn cả Trần Bình An, cho nên tiểu tử này chắc chắn rằng A Lương lại đang bốc phét nên mới nói rằng nếu thật sự có người mặt dày đến mức khen chữ A Lương đẹp thì Lý Huệ sẵn sàng bái làm thầy, nếu như người đó không nhận thì coi như họ mù mắt đi. Thật trùng hợp thay, lại đúng là có người như vậy tồn tại, đó chính là Chi Tử, người mà Ninh Diêu gọi là Chi Tử Gia Gia, vai vế ngang với lão đại kiếm tiên Trần Thanh Đô. Có thể nói, Chi Tử là một tu sĩ nhân tộc mạnh nhất từ trước đến nay. Mạnh như thế nào ư? Năm xưa, trong cuộc chiến lên trời, hay còn biết đến với cái tên là Đăng Thiên Chi Chiến, Chi Tử chỉ dùng sức một mình đánh xuyên từ hạ giới lên thiên đình, là người mở đường cho lực lượng phía sau. Đến hiện tại, người khác muốn tăng cảnh giới thì phải hợp đạo, muốn mạnh lên thì phải cố gắng mà hợp đạo nhân hòa. Còn Chi Tử thì do cảnh giới quá cao nên phải hợp đạo để hãm lại, do quá mạnh nên phải hợp đạo điện lợi để tự hạn chế mình. Chi Tử hiện tại đang sống ở Thập Vạn Đại Sơn tại Man Hoang, bên cạnh ông có một con cẩu yêu 13 cảnh, tên là Đào Đình, đạo hiệu gọi là Non Đạo Nhân. Sau này Non Đạo Nhân được Chi Tử phải đến bên cạnh Lý Huệ để cho tiểu tử này sai vặt, thế nhưng vẫn phải trải qua không ít trắc trở thì Chi Tử mới thuyết phục được Lý Huệ bái mình làm sư phụ. Kết quả là không lâu sau đó thì vị đại năng này cũng đưa ra lựa chọn là phối hợp với Tam giáo tổ sư và Trần Bình An để làm thí trung mật, sau đó thì dùng tính mạng của mình để chôn vùi thiên đình di chỉ, từ đó tạo điều kiện để mở ra Tân Thiên Đạo, Tân Thần Đạo. Cuối cùng của video này, chúng ta sẽ nói về một số sự thật thú vị xung quanh Lý Huệ cũng như giải đáp một số thắc mắc của các đạo hữu đã hỏi trước đấy nhé. Đầu tiên là Lý Huệ có nhận ra các cơ duyên mà mình vô tình đạt được không? Câu trả lời là không, thậm chí là Lý Huệ chỉ coi những cơ duyên này là đồ chơi tạm thời mà thôi, hoàn toàn không để tâm chút nào. Nhưng Lý Huệ cũng rất trân trọng những thứ mà người khác tặng cho mình. Tiểu tử này sẽ cất giữ những thứ đó vô cùng cẩn thận, sẽ không tùy ý đưa tặng cho người khác đâu. Vậy Lý Huệ có biết bản thân có kỹ năng thụ động là ngôn xuất pháp tùy không? Câu trả lời cũng là không luôn. Đối với các sự việc xảy ra trùng hợp với suy nghĩ của mình, Lý Huệ coi đó là thành tâm chính ý, tâm thành thì linh, giống như là trong sách Thánh Hiền mà tiểu tử này thường đọc. Kế đến, một câu hỏi cũng rất đáng suy ngẫm là người khác có biết về kỹ năng thụ động, ngôn xuất pháp tùy này của Lý Huệ không? Có ai đã lợi dụng điều này không?
Lần này thì câu trả lời là có. Nếu các bạn vẫn chưa quên rằng những nội dung đã nói vừa xong thì sẽ biết đến cái tên Đào Đình, hay còn được biết đến với cái tên Non Đạo Nhân đúng không? Đây là một đại yêu phi thăng cảnh được sư phụ ký danh của Lý Huệ phái đến để làm chân chạy việc vặt cho đệ tử của mình. Vì ở bên cạnh Lý Huệ lâu ngày, cộng thêm với tầm mắt của một đại năng thập tam cảnh, Đào Đình đã nhận ra sự dị thường này của Lý Huệ. Trong một lần tên này dục dịch có ý định lợi dụng Lý Huệ thì bị Trần Bình An tìm đến tận cửa, cảnh cáo Non Đạo Nhân đừng có vượt quá giới hạn, nếu dám phá hỏng tư tưởng thành tâm chính ý, tâm thành thì linh của Lý Huệ thì tính mạng và đại đạo của một kẻ phi thăng cảnh như Đào Đình sẽ không đủ để trả giá đâu. Qua sự việc đó đã gián tiếp chứng minh rằng Trần Bình An đã biết rõ được năng lực của Lý Huệ. Lại có một lần vì sốt ruột tung tích của A Lương và Tả Hưu sau trận chiến của hai người với một đám vương tọa đại yêu tại Man Hoang, Trần Bình An đã hỏi Lý Huệ về sự an nguy của A Lương. Kết quả là Lý Huệ chốt một câu: A Lương còn phải trở về dạy kiếm cho ta. Thế là từ đó Trần Bình An vô cùng yên tâm. Ngay sau đó Vân Thành Lão Thú Tải cũng hỏi Trần Bình An là như vậy có ổn không, rồi nhận được câu trả lời là vô cùng ổn thỏa từ quan môn đệ tử của mình. Thế là có thể chứng minh Văn Thành cũng là người biết năng lực của Lý Huệ, và đó cũng là lần duy nhất có người chủ động lợi dụng kỹ năng nội tại của tiểu tử này. Có thể thấy Lý Huệ chính là một sự tồn tại đặc biệt nhất trong kiếm lai. Sự tồn tại của cậu nhóc lém lỉnh này chính là minh chứng cho tân hỏa mà vị vua đầu tiên đã thắp lên năm xưa. Có lẽ chính vì thế mà người ta mới gọi vui thằng nhóc là Lý Thiên Đế hay khí vận chi phụ. Bởi lẽ làm con của khí vận thì còn phải lo lắng được mất, chứ làm bố của khí vận thì chỉ việc ngồi đó mà hưởng thụ thôi. Câu chuyện về Lý Huệ và gia thế khủng bố của tiểu tử này xin phép được tạm dừng tại đây, nhưng trong kiếm lai vẫn còn vô vàn điều thú vị. Các bạn có còn nhớ con chim võ tước đang ở chỗ A Lương mà mình nhắc đến ở đầu video không? Hay là món nợ ngập đầu của A Lương tại đảo Huyền Sơn? Tất cả sẽ được bật mí trong những video tiếp theo. Còn bây giờ, nếu thấy video này hay, đừng quên để lại một like và đăng ký kênh Review 5 phút. Xin chào và hẹn gặp lại các đạo hữu.